Gần đây mình nhận được rất là nhiều phản hồi từ các bà mẹ bỉm sữa, học sinh, sinh viên, nhân viên văn phòng. Khi gia nhập team của Duyên, các bạn được rất là nhiều quyền lợi từ Duyên và có những chính sách có 102 từ bên phía công ty. Chính sách thứ nhất, chính sách chế độ thai sản. Chính sách thứ hai, chính sách chế độ lương cứng. Chính sách thứ ba, đó là chính sách thưởng. Chính sách thứ tư là chính sách thu hồi hàng. Vì sao Duyên lại thu hồi hàng? Để đảm bảo rằng cái số vốn đầu tư của ban đầu các bạn là chính xác, để phát triển sự nghiệp của mình lên cao hơn. Có nhiều bạn nói rằng kinh doanh online là việc chơi, nhưng đối với Duyên đó là một công việc nghiêm túc, giúp Duyên kiếm một cái nguồn thu nhập ổn định. Xin chào tất cả các bạn.